Rồi thân mình ghé giao lưu tham khảo một cây bằng lăng hoa tím lá nhỏ. Cây này đã sống khỏe rồi. Cây này có mã số là 127, có tâm hành gốc là 40, chiều cao là 57, đang nằm bầu ươm là 30. Cây này nhà vườn xin giao lưu nhanh luôn là 400k bao ship. Bằng lăng hoa tím lá nhỏ, form thiên nhiên. Cây này đã sống khỏe rồi. Cây này nó có ba thân nha cả nhà, nhưng mà chung một cốt này nè, một thân, hai thân, ba thân chung một cốt nha. Cây này có mã số là 126, nhà vườn xin giao lưu nhanh luôn là 400k bao ship. Bằng lăng hoa tím lá nhỏ đã sống khỏe rồi. Rồi nhà vườn xin qua cây này luôn.